Rác đã xuất ra trở lại còn Dương Hồ Vũ. Lão muội vẫn còn quan tâm đến gà. Gà đang ở thấp thoáng cổ lưng vào chuyện với bọn thần long. Gà bị dây con mơ tại đông đàn. Trời ơi sao đại ca lại bò dù, trong khi vũ liều mình giải cứu đại ca. Sao em cứ lo việc an nguy của vũ ca. Người đã vì hạnh phúc của chúng ta, chớ có gì mà anh phải nghi nan. Đời em giờ là một cô gái tật nguyền, đâu còn gì xứng đáng với cùng quân. Long sư muội, ở đây bùa thủ có buồn lắm không, mà sao gió heo mây sầu dục già. Tiếng chuông chiều buồn bã giọng công phu, nghe nức nở như tâm tư người con gái. Lòng sư muội, anh vẫn yêu em mãi mãi. Nhưng đại sư ca ơi, Loan không còn xứng đáng với tâm chân tình được dưỡng nuôi bằng niềm thương nỗi nhớ. Vì người con gái năm xưa đã phản bội anh và phản bội cả tiếng mình. Loan chỉ là một người con gái hư hèn, không đáng được nâng niu chiều mến như cái thuở nào còn bé bỏng ngây thơ. Ngày xưa Loan hờn trách đại sư ca, thiệt đại sư ca vô về năng nỉ. Bây giờ thì không phải là hờn trách nữa, mà là một đôi tay thì là ở tâm hồn. Đại sư ca, tiểu muội đã nói ra sự thật, vì không muốn giữ trong lòng mà mang trong tội với đại sư ca. Nếu đại sư ca không dễ dàng tha thứ, thì tiểu muội xin trở lại dùng quê xưa, chôn kính cuộc đời trong tối tăm buồn tham, không còn nhìn được màu sắc có quá xưa. Với những con đường mang tên kỷ niệm, với những đêm thu phơi tóc dưới trăng ngà, các đại sư ca, mùa thu ở đây có xanh như màu mắt, có lá vàng trái nắng buổi chiều hôm, chỉ là một màu đen thâm u chiều nặng như cuộc đời tâm tối của phùng trăm loan. Có tiếng bước chân của ai? Kìa, Trác huynh, có phải Vũ ca không? Vũ ca! À trời ơi, đôi mắt của Long con, tại sao thế này? Tại sao bọn thần lộng giáo đã dùng sát thương thắng ám hại? Trời! Kìa, Hồ Vũ đại ca, hình như người đang bị trọng thương. Không, không, tôi đã phá tan xào huyệt của bọn thần lộng giáo, vội vã về đây để tiễn bưng Long cô nương và các công tử về Bạch Mã Sơn cho kịp giờ hôn lễ.
Ân ca ơi, em đã mù rồi. Đừng khóc nữa Long Cô Nương ơi, đừng khóc nữa. Giờ lúc tôi sắp đi xa thì đôi mắt cô nương không còn ánh sáng, nhưng không còn nhìn thấy cuộc đời thì hạnh phúc chắc sẽ thấm tươi. Bạc đen không làm heo hôi hồng trên chiến đò sáng sông. Cô nương vui đào vợ chồng, cô nương không cần chờ hạ mong thu. Không, em sẽ nghe chừng nhiều là cô rơi. Là trời đã chiến mình vào hạ, gió bắc lạnh lùng thì đã bước sang sông. Chim buông rộn rã trên cành, là để đón chào Chúa Xuân. Không nhìn được đời em sẽ nhìn kỷ niệm. Anh sẽ tìm một danh đi kể giữa tầng tình cho mắt em được bình thường để nhìn đời vui hơn. Vũ ca, Vũ ca có sao không? Vũ ca. Không, vẫn bình an vậy. Các công tử hãy sớm ra đi, về Bạch Mã Sơn cho kịp giờ hôn lễ. Đừng lưu luyến làm chi, để rồi cũng phải chịu chia lìa. Đời đã định chúng ta không cùng chung bước đi về, thì xin chớ nặng lòng bận biểu. Nên nhớ rằng bèo hợp là để ly tan. Trong cuộc hôn nhân của công tử với cô nương, tôi tiếc không được giữ mừng chung rồi. Vậy xin kính chúc hai người tròn duyên giai ngẫu, bền những thương yêu và hạnh phúc được vuông tròn. Còn Vũ ca? Còn tôi? Tôi sắp phải đi xa, xa lắm. Dương Hồ Vũ, ông đã đừng công tử. Ông đi thiệt sao ông? Chắc tôi không thể nào ở lại được. Vậy xin các công tử hãy thương yêu và bảo vệ phùng cẩm lo. Lời nghẹn ngào, tôi không có gì chúc mừng hôn nhân ngoài mối tình thâm. Xin gửi hết lại nơi đây, trong giờ phút chia tay, từ hôm nay và mãi đến trọn đời. Vũ ca ơi, sao lòng em bỗng sợ. Với một niềm đau bất nghẹn, phải chăng mình sắp dính biệt nhau rồi? Còn đây là chiếc áo
trình đất cho dù huynh. Đường về bên này xa xôi, còn chút kỷ niệm của hôm nay. Xin đa tạ lòng thương thương, trước mắt tôi sao mờ mình. Lòng của nương ơi, ta sắp vĩnh biệt nhau rồi, chính đừng gì ở ngày mai. Thiếu hơi rồi cả nhà ơi.